Thẩm Oanh Oanh xuyên vào vai cô vợ độc ác trong chuyện niên đại. Vừa mở mắt đã thấy mình đang bỏ trốn với người khác, bị chồng phản diện bắt tại trận. Anh ơi, nhẹ tay chút. Nhẹ thôi, cổ em sắp gãy rồi. Quân tử động miệng không động tay. Chúng ta có gì từ từ nói. Em chỉ có 2 cái chân, chạy không thoát khỏi tay anh đâu. Chắc chắn giữa chúng ta có hiểu lầm. Em nói tôi là quân tử. Tôi nghe nhầm rồi à? Cô từng gọi tôi là súc sinh. Thẩm Oanh Oanh, cô cũng biết sợ sao? Không ngờ cô cũng có ngày sợ hãi thế này. Đột nhiên Thẩm Oanh Oanh cảm thấy đầu óc tê dại. Vô số ký ức không thuộc về cô ùa vào đầu như thác lũ. Nguyên chủ dựa vào ân tình của nhà Thẩm với Tạ Phương Trúc. Sau khi bị từ hôn, danh tiếng bị hủy hoại, cô ta ép anh ấy cưới mình. Sau khi cưới, cô ta càng hành hạ anh ấy thậm tệ hơn. Mắng anh là con địa chủ, không bằng súc vật. Nhưng Tạ Phương Trúc không hề phản kháng, thậm chí còn răm rắp nghe lời cô ta. Trong mắt người ở khu mỏ, Tạ Phương Trúc là người chồng rất tốt với vợ. Nhưng không ai biết anh ấy không phải kẻ cam chịu nhẫn nhục. Sáng nay nguyên chủ đã bỏ trốn với một người đàn ông tự xưng là giám đốc nhà máy quốc doanh. Trước khi đi còn lừa sạch tiền tiết kiệm của anh ấy. Tạ Phương Trúc đúng là kẻ ngu ngốc. Bị bán còn giúp người ta đếm tiền. Cuối cùng Tạ Phương Trúc công khai bắt nguyên chủ về, đánh gãy chân rồi nhốt trong căn phòng tối tăm, dùng mọi cách hành hạ cô ta đến phát điên. Người ngoài lại khen anh không bỏ rơi vợ, xứng đáng là người chồng mẫu mực. Nghĩ đến kết cục của nguyên chủ trong chuyện, Thẩm Oanh Oanh giật mình tỉnh táo. Làm sao bây giờ, đối đầu trực tiếp chắc chắn chết. Trong chuyện, Tạ Phương Trúc ghét nhất là thái độ kiêu ngạo của nguyên chủ. Vậy nếu tỏ ra yếu đuối, liệu có tác dụng không? Nghĩ đến đây, cô nhanh chóng điều chỉnh cảm xúc. Tạ Phương Trúc, xin lỗi anh. Em không nên giấu anh. Giấu tôi? Chẳng lẽ lần sau cô với gian phu bỏ trốn, còn phải báo trước với tôi sao? Thẩm Oanh Oanh, cô nghĩ tôi ngu như cô à? Không phải thế. Tạ Phương Trúc, anh hiểu lầm rồi. Ngay sau đó, nước mắt cô trào ra như diễn kịch. Lý do lấy tiền là em lừa anh. Em thực sự không định giữ tiền. Đó là lỗi của em. Lỗi của em. Nhưng anh không thể vu oan em bỏ trốn. Em không bỏ trốn. Em đi làm việc với người đó. Hắn nói hắn là giám đốc nhà máy. Chỉ cần đưa hắn 500 đồng, hắn sẽ sắp xếp cho em một công việc ở nhà máy quốc doanh. Em quá muốn có việc làm, sợ anh không đồng ý, nên mới lừa tiền của anh. Nhìn Thẩm Oanh Oanh trước mặt, Tạ Phương Trúc hoàn toàn sững sờ. Phản ứng này anh hoàn toàn không ngờ tới. Dù bình thường em không tốt với anh, nhưng em chưa bao giờ làm gì có lỗi với anh. Em trong sạch. Em chỉ thấy nhiều cô gái ở khu mỏ có việc làm. Em quá ghen tị, nên mới làm chuyện sai trái này. Tạ Phương Trúc, em biết sai rồi. Lần sau sẽ không tái phạm. Anh đừng giận nữa, được không? Tạ Phương Trúc chỉ cảm thấy tim mình như bị thứ gì đó đánh trúng, lại nảy sinh ý định tha cho cô hôm nay. Khi nhận ra ý nghĩ này, anh vội vàng rút tay khỏi tay cô. Cứ nghĩ Thẩm Oanh Oanh là kẻ có nhan sắc nhưng không não. Không ngờ cô ta còn có mặt này. Thật sự xem thường cô ta rồi. Sắp xếp công việc. Rốt cuộc là cô ngu hay tôi ngu? Cô nghĩ tôi dễ bị lừa thế sao? Thẩm Oanh Oanh, hôm nay cô xong đời rồi. Anh tóm lấy cô, nhanh chóng vác cô lên vai đi về. Hôm nay tôi nhất định sẽ ra tay, đánh gãy chân cô trước đã. Thẩm Minh Châu như bị sét đánh. Mỹ nhân kế của cô thất bại rồi. Tạ Phương Trúc, em không lừa anh. Thật sự mà, hu hu. Anh đừng làm thế, em sợ lắm. Hu hu, Tạ Phương Trúc. Em nhát gan lắm. Chẳng bao lâu sau, họ đã đến cổng khu mỏ. Tiểu Tạ, vợ anh quá đáng lắm. Phải đánh cho một trận, để cô ta biết bài học. Đúng thế, hôm nay dám bỏ trốn với người khác, sau này chắc chắn cũng sẽ trốn. Phải đánh một trận thật mạnh, đánh thật lực. Anh quá tốt với cô ta, nên cô ta mới không xem anh ra gì. Người phụ nữ lên tiếng làm việc ở căng tin khu mỏ. Lưu Quế Chân từ lâu đã không ưa Thẩm Oanh Oanh. Cảm thấy Thẩm Oanh Oanh suốt ngày dùng đôi mắt lẳng lơ đảo quanh, khiến đàn ông trong khu mỏ không yên. Con đàn bà không giữ nổi quần, mãi mãi không mặc nổi quần tử tế. Tiểu Tạ, tôi thấy anh nên đánh gãy chân cô ta, nhốt trong nhà. Như thế cô ta mới chịu ngoan, không đi cầu dẫn người khác. Thẩm Oanh Oanh vốn đã lo lắng cho đôi chân của mình, lòng vừa hoảng vừa gấp, bất ức vô cùng.
lại không dám bộc phát với Tạ Phương Trúc điên khùng kia. Giờ bị người ta ác ý chọc đúng chỗ đau. Cô lập tức bùng nổ. Mắt nào của bà thấy tôi bỏ trốn với người khác? Tôi với chồng tôi quan hệ tốt lắm. Không cần bà xen vào chuyện của người khác. Miệng bà biết phun phân thì ra đồng mà phun. Đừng phun vào mặt tôi. Thôi không chịu nổi. Giả bộ cái gì? Cả khu mỏ ai chẳng biết cô là đồ lăng nhăng. Nói rồi, Lưu Quế Chân định lao tới túm tóc cô. Không ngờ Tạ Phương Trúc đột nhiên sai người tránh đi, khiến bà ta ngã nhào xuống đất. Quế Chân, không sao chứ? Nói thì nói, động tay làm gì? Động tay làm gì chứ? Lưu Quế Chân không thể tin nổi nhìn Tạ Phương Trúc. Tiểu Tạ, cô ta ngoại tình rồi. Tôi giúp anh dạy dỗ cô ta. Sao anh còn bênh cô ta? Mắt nào của bà thấy cô ấy ngoại tình? Câu nói này vừa thốt ra, cả hiện trường lập tức im phăng phắc. Ngay cả Thẩm Oanh Oanh đang giãy giụa trên vai anh cũng bất giác ngừng lại. Tạ Phương Trúc vác Thẩm Oanh Oanh bước qua bà ta vào nhà. Lưu Huệ Phương tỉnh táo lại, giận đến mức méo miệng. Mọi người nghe xem hắn nói gì kìa. Tôi sợ hắn không xuống tay được, tốt bụng giúp hắn. Hắn còn nhìn tôi như muốn giết người. Chẳng lẽ tôi nói sai sao? Cả khu mỏ đều biết vợ hắn ngoại tình. Thôi Quế Chân, bớt giận đi. Tiểu Tạ đang trong lúc nóng giận, mất lý trí rồi bà so đo với hắn làm gì? Quế Chân chỉ là quá nhiệt tình, nhưng việc này đúng là bà sai rồi. Đúng thế, chuyện nhà người ta, sao bà lại nhúng tay vào? Quế Chân, bà nhiệt tình quá rồi. Lưu Quế Chân không ngờ chẳng ai bênh bà, mà còn quay ra trách móc bà. Mặt bà lúc xanh lúc tím, nhưng không thể phản bác. Cùng lúc đó, trong nhà, Tạ Phương Trúc vừa vào cửa đã thả Thẩm Oanh Oanh xuống. Động tác không nhẹ nhàng, nhưng cũng không thô bạo. Tôi nhớ trong nguyên tắc, Tạ Phương Trúc trực tiếp ném nguyên chủ xuống đất. Hay quá, xem ra hôm nay đôi chân này tạm thời giữ được rồi. Tạ Phương Trúc, em biết anh tin em. Lời nói đến nửa chừng, cô đột nhiên thấy Tạ Phương Trúc bước tới góc phòng lấy cây đòn gánh. Anh làm gì thế? Thẩm Oanh Oanh vội vàng lao tới ôm chặt eo anh, nhưng vẫn chậm một bước. Cây đòn gánh đã bị anh cầm trên tay. Tạ Phương Trúc, anh bình tĩnh chút. Chúng ta có gì từ từ nói. Ngàn vạn lần đừng động tay. Em thật sự không nói dối anh. Em không bỏ trốn với ai cả. Số tiền đó vẫn còn trong túi em. Tạ Phương Trúc cúi đầu thấy Thẩm Oanh Oanh run rẩy dữ dội. Anh từng tưởng tượng khi cô hoảng sợ sẽ hung hăng hành hạ cô. Cảm giác đó chắc chắn rất đã. Nhưng giờ thực sự chứng kiến, lại không có cảm giác sảng khoái như mong đợi. Xem ra tôi chưa kịp ra tay, cô đã biết tôi định làm gì rồi. Được thôi, tôi sẽ ra tay nhẹ nhàng. Giọng Tạ Phương Trúc không dao động nhiều, nhưng trong tai Thẩm Oanh Oanh lại như tiếng gọi đòi mạng của Diêm La. Cô nhón chân lên, dũng cảm như đi chịu chết, đá một phát vào anh. Tạ Phương Trúc hoàn toàn không kịp phản ứng. Khi anh tỉnh táo lại, cả người đã cứng đờ. Thẩm Oanh Oanh, cô vô liêm sỉ. Tạ cầu tử, 26 tuổi đầu rồi, không ngờ vẫn ngây thơ thế này. Sớm biết vậy trong rừng đã đè anh ra. Hôn một cái, tôi đâu phải chịu nhiều khổ sở thế. Giây tiếp theo, nước mắt diễn kịch trong mắt Thẩm Oanh lại trào ra. Vô liêm sỉ, em vô liêm sỉ thế nào? Anh là chồng em hôn anh thì vô liêm sỉ sao? Tạ Phương Trúc, cuối cùng anh cũng nói ra suy nghĩ thật. Em nói sao đàn ông nhà người ta khi vợ không cho đụng sẽ tức giận, còn anh thì không. Em cảm thấy trong lòng anh không có em, nên mới điên cuồng tìm cớ chọc anh giận, để tìm cảm giác tồn tại. Nhưng dù em quá đáng thế nào, anh cũng không nổi giận. Giờ em hiểu rồi, anh chê em bẩn. Hôm nay em sẽ ngủ với anh, làm tròn nghĩa vụ của một người vợ, cũng để anh thấy rõ cơ thể em có sạch sẽ hay không. Nếu em trong sạch, chúng ta sẽ ly hôn. Tạ Phương Trúc luôn biết Thẩm Oanh Oanh giỏi đổ lỗi cho người khác, nhưng không ngờ cô giỏi đến thế. Rõ ràng cô không cho anh đụng từ lúc cưới, giờ lại nói đó là vấn đề của anh. Thẩm Oanh, cô đủ rồi đấy. Chẳng lẽ cô thật sự chỉ đi tìm việc với người đàn ông đó? Trước đây cô đúng là từng nói với tôi, nhờ cậu tôi sắp xếp cho cô một công việc. Chỉ là sau đó tôi lừa cô rằng cậu tôi từ chối. Anh liếc sang bên cạnh, thấy cây đòn gánh nằm im lặng ở xa, định đi nhặt lại. Không ngờ Thẩm Oanh lại như rắn, quấn chặt lấy anh. Thẩm Oanh Oanh, cô biết xấu hổ chút đi, đừng dùng thủ đoạn thấp hèn thế này. Anh là chồng em,
Em làm thế thì thấp hèn sao? Em đã hạ mình đến mức mặt dày thế này mà anh còn chẳng thèm nhìn em lấy một cái. Là vấn đề của em hay của anh? Dây thần kinh căng thẳng trong đầu Tạ Phương Trúc đứt phần một cái. Thẩm Oanh Oanh, cô đúng là lợi hại. Đây là lựa chọn của cô. Sau này dám rời khỏi tôi, dám lừa tôi sẽ đánh gãy chân cô trước, rồi đánh gãy tay cô, để cô mãi mãi ở bên tôi chịu hành hạ. Thẩm Oanh Oanh không kìm được run lên. Em hiểu rồi, anh là chồng em. Dù có chết, em cũng chết bên anh. Gã phản diện trong nguyên tắc, chỉ đánh gãy chân nguyên chủ, giờ lại không tha cả tay. Đúng là phản diện trong chuyện. Thật sự tàn nhẫn điên cuồng. Trong lúc miên man suy nghĩ, Tạ Phương Trúc đã bế ngang cô lên. Mọi người ngoài cửa đều sững sờ, nhìn nhau ngơ ngác. Tiểu Tạ bình thường trông thông minh lắm, làm việc cũng nhanh nhẹn. Sao trước mặt Thẩm Oanh Oanh lại ngốc thế? Cậu không nhìn mặt Thẩm Oanh Oanh à? Cái dáng người đó, khóc lóc thút thít. Đàn ông nào trước mặt cô ta mà không ngốc? Mọi người thấy không còn trò vui để xem, liền biết ý giải tán. Cuối cùng chỉ còn Lưu Quế Chân từng bị Thẩm Oanh Oanh và Tạ Phương Trúc làm mất mặt. Chờ xem, tao sớm muộn cũng lột ra hồ ly của mày. Sau màn ầm ĩ này, tỉnh lại đã là buổi chiều. Thẩm Oanh Oanh lười biếng rúc trong lòng Tạ Phương Trúc. Tâm tư tính toán rôm rả. Nói ra thì em còn chưa tính sổ với anh. Tính sổ? Em nói với anh em trong sạch. Nhưng anh không tin. Giờ em đã chứng minh cho anh thấy. Anh định làm sao? Tạ Phương Trúc dừng lại một lúc, như đang suy nghĩ gì đó. Xin lỗi, hôm nay làm em sợ rồi. Tưởng em bỏ trốn với người khác. Tôi rất tức giận. Anh tức giận. Anh giả bộ đi. Trong chuyện, lúc đó anh vui mừng đến mức muốn nhảy múa tại chỗ. Nói đến chuyện này em càng tức hơn. Người khác không tin em thì thôi. Anh là chồng em mà cũng không tin em. Thôi, đừng giận nữa. Lúc đó tôi cũng bị em làm cho hoảng. Em chẳng tin anh. Em thấy anh chê em vô liêm sỉ, chê em bẩn, đã thế em cũng chẳng muốn sống với anh nữa. Trước đây em đã nói với anh, nếu em trong sạch chúng ta sẽ ly hôn. Anh còn nhớ lời này không? Thẩm Oanh Oanh chờ một lúc, không nghe thấy người phía sau trả lời. Quay lại thì thấy khuôn mặt u ám bất mãn của Tạ Phương Trúc. Xong rồi, đài trung giám sát rồi. Quả nhiên là giả vờ. Anh đã hứa với em cái gì? Trời à, sao anh lại không biết đùa thế? Người ta chỉ đùa với anh thôi, mà anh tưởng thật. Người ta chỉ muốn anh an ủi chút. Anh nên ôm em và nói, vợ ơi, anh sai rồi, là lỗi của anh. Sao anh lại chê em được? Em là bảo bối trong lòng anh. Anh yêu em còn chẳng kịp. Nhìn dáng vẻ ngấn lệ của cô, lòng Tạ Phương Trúc không kìm được mềm đi. Vợ ngoan, anh sai rồi, là lỗi của anh. Sao anh lại chê em được? Em là bảo bối trong lòng anh. Anh yêu em còn chẳng kịp. May mà mình gặp Tạ Phương Trúc hiện tại. Nếu xuyên vào vài năm sau, khi anh ta trưởng thành hoàn toàn, chắc không dễ lừa thế này đâu. Thấy anh thành tâm thế, em tha thứ cho anh. Tạ Phương Trúc, em đói rồi. Anh đi căng tin mua cơm. Em muốn ăn gì? Cô nói 2 món căng tin hay làm, anh cũng thích ăn. Tạ Phương Trúc đứng dậy đi ra cửa. Mới đi 2 bước, anh đột nhiên dừng lại. Anh đi căng tin đây. Thẩm Oanh Oanh, em không được chạy trốn. Anh yên tâm, Thẩm Oanh Oanh em nói là giữ lời. Anh là chồng em, sao em lại chạy? Sau này không được nói mấy lời này với em nữa. Tạ Phương Trúc vừa đi khỏi, ngoài cửa đột nhiên vang lên một giọng nữ. Ông nội, ông có ở đó không?